大家好，chào mọi người, chúc mừng năm mới, xin nén khoai lơ, chúc mọi người năm mới phát tài, xin nén pha trái, hủng bao nả lại, hồng bao lấy ra. Chúc mọi người năm mới, vạn sự như ý, quan sư rủ ý, tiền vô như nước, tiền ra như nhỏ giọt cà phê. Câu này tiếng Trung mình chưa có học. Xin nén khoái lớn.